Huy xin kính chào quý khán thính giả của đài VBS Canada. Như quý vị đã theo dõi trong phần 1, Hội Chợ Tết Bính Thân của cộng đồng Toronto đã được Hội Người Việt và một số hội đoàn đứng ra tổ chức vào ngày 16 tháng Giêng năm 2016 tại International Center. Đây cũng là một sinh hoạt lớn nhất và chính yếu của cộng đồng người Việt tại Toronto và các vùng phụ cận. Hôm nay, chúng tôi xin hân hạnh gửi đến quý vị phần 2 phóng sự Hội Chợ Tết Bính Thân tại Toronto. Trước khi lễ khai mạc bắt đầu, chúng tôi nhận thấy sự có mặt của rất đông đồng hương tại sân khấu chính để đón tiếp quan khách của chính quyền liên bang, tỉnh bang và thành phố. 2006 với mục đích phục vụ cho lợi ích chung của cộng đồng để duy trì và giữ gìn truyền thống văn hóa tốt đẹp của người Việt ở hải ngoại. Lần đầu tiên trong Hội Chợ Tết, các hội đoàn, đoàn thể và tôn giáo đã tham gia một cuộc diễn hành ngang qua khán đài chính. Hội người Việt Toronto, Vietnamese Association of Toronto, phục vụ cộng đồng từ năm 1979. Hội người Việt Toronto là một tổ chức bắt buộc lời và từ Việt Nam Toronto. Vietnamese Women's Association of Toronto, Family Services. Thành lập năm 1982, Hội Phụ nữ phục vụ mọi người không phân biệt nam nữ, già trẻ, đặc biệt giúp người mới tới định cư, nâng cao giáo dục, chống bạo lực. Mississauga, Hội Cao niên Việt Nam Mississauga hoạt động bất vụ lợi, thành lập từ năm 1994. Các hội viên cùng nhau hợp tác trong các hoạt động tương tế. Gia đình Phật tử Pháp Vân, Pháp Vân Center. Chùa Pháp Vân tọa lạc tại số 420 Traders Boulevard East, thuộc thành phố Mississauga. Chùa Khởi Công, Vietnamese Canadian Senior Association, Hội Cao niên Việt Nam North York là một hội đoàn bất vụ lợi thành lập năm 2000. Hội người Việt KWGC, Kitchener, Waterloo, Guelph, Cambridge, Vietnamese Association. hội thành lập năm 2000 Thủ Đức vùng Ontario, The former Thủ Đức Reserves Officer Cadet Association of Ontario. thành lập ngày 27 tháng 9 năm 2000, đến nay tròn 15 năm. Việt Nam Cân Tân Cách mạng Đảng, Vietnam Reform Party, Toronto Chapter. Đảng Việt Tân thành lập từ năm 1982, chủ trương vận động cho mọi người tham gia đấu tranh bất bạo động bằng mọi hình thức, mọi phương tiện, mọi Ủy ban yểm trợ phong trào dân chủ quốc nội Toronto, Committee to support Vietnam's democracy and human rights movement of Ontario. thành lập năm 2007. Các lớp Việt ngữ tiếng Việt từ lớp 9 đến lớp 12, trường Đông Bosco, từ bộ giáo dục. Vietnamese Student Association of Ontario, Là một nhóm thiện nguyện đa sắc tộc vùng Toronto và phụ cận, chủ trương đóng góp và xây dựng cộng đồng bằng giáo dục và âm nhạc, qua đó giúp bảo tồn và phát huy văn hóa Việt trong cộng đồng. the Vietnamese Student Association, Hội sinh viên Việt Nam đã được kết hợp nhiều môn phái khác nhau và được nghiên cứu những đòn đối kháng áp dụng thực tế trong đời sống và giúp các em thường thân những thể khán giả và tự tin. Nguyễn Thanh sẽ huấn luyện truyền bước đấu phá, công phá, binh khí và kickboxing. Có lớp từ về đứng tốc, châu Nam nữ tuổi. Toronto Mississauga Vietnamese Student Association, Càng không học tâm linh là môn thể phối hợp các động tác yoga, thầy và công, có tác dụng làm chức năng trong cơ thể ta điều động hiệu quả, tăng cường khả năng thích nghi, khiến sự chú tâm nhạy bén và phối hợp các bài tập thể dục khi thở. Được hoạt động 12 năm, do cô giáo Mai Thanh tốt nghiệp múa đại học ở Hà Nội và đại học Ballet tại Nga. Trường chuyên dạy múa ballet các môn múa tại phố nhằm đấu tranh giải thể và chế độ bệnh tật với các sinh hoạt thanh niên tham gia lễ hội. Golden Age Village of the Elderly. Làng Dưỡng Lão Tuổi Hạt là một tổ chức
từ thiện bất vụ lời chính thức hoạt động từ năm 2013, mục đích để xây dựng ngôi nhà dưỡng lão cho quý cô bác cao niên người Việt của chúng ta tại Toronto và các vùng cận thuộc tỉnh bang Ontario. Đoàn Lâm với tiếng trống rộn ràng đã làm cho bầu không khí thêm phần hân hoan của năm mới. Và bây giờ chúng ta bước vào nghi thức chào quốc. Lễ chào quốc kỳ Canada và Việt Nam đã được long trọng cử hành. For that, we are forever in debt and are very thankful. And it's because of you we are here today celebrating the Lunar New Year as free people. Thank you, Canada. Và sau đây chúng tôi trân trọng kính mời quý vị cùng đứng lên để chúng ta làm lễ chào quốc kỳ Canada và Việt Nam Cộng Hòa. And now, ladies and gentlemen, please rise for the playing of O Canada and the Republic of Vietnam National Anthem. Lễ chào quốc kỳ Canada. Canada National Anthem. National Anthem.
Xin kính mời ban tế lễ. We invite you to join the Elderly Vietnamese Association of Toronto as they lead us into the ancestral worship ceremony. Ancestral worship is a Vietnamese tradition that seeks tribute. As you can see, the altar is surrounded by the 5 elements. Earth is represented by the ashes in the incense burner. Fire is represented by the incense. Water is represented by the tea. Metal is represented by the bronze accessories. Wood is represented by the table and flowers of offering. All coexist in harmony and continuation. Our tradition teaches us to respect the law of nature and to strive harmoniously amongst each other. At spring, a time of renewal, we hope, we pray, and we ask for the higher spirits for their protection, to protect all who embrace freedom and those who are still fighting for their fundamental human rights. Very much. Thank you for the beautiful flowers. I don't think I've ever received a bouquet when I speak. I think I'm going to come back next year. Sau đó, This is a nhiều vị wonderful quan khách như occasion. thủ lãnh đảng bảo thủ, thượng nghị sĩ Ngô Thanh Hải, Bộ trưởng Bộ Di trú Canada, Thị trưởng Toronto, Thị trưởng Mississauga, Cảnh sát trưởng Toronto, v.v. đã lần lượt phát biểu trước đồng hương với những ý kiến như sự đóng góp của người gốc Việt cho đất nước Canada, cũng như ca ngợi những thành quả của người Việt và công sức để hình thành Hội Chợ Tết hàng năm. So happy to be here to celebrate with you. Congratulations to everyone who worked so hard to put such a beautiful festival and celebration together. It's always such a pleasure to mark occasions like this with Canada's Vietnamese communities because there's so much to celebrate, and we saw that already today. To start, there's all that you do to make this country so great. And I look around this room and I toured through the trade area and I met so many wonderful people and associations that are doing so much good in the community here in Toronto, and some that are doing in my hometown of Edmonton I even met. Canada has benefited immensely from the industry and the enterprise of Vietnamese Canadians. Your successes are something for all Canadians to appreciate and celebrate, because Canada is a much better, stronger, and more culturally diverse place with you. And those successes, the emergence over the know who was the one that brought this legislation forward. The Journey to Freedom Day commemorates the sacrifices of those boat people and honors the victory of hope over despair that they and their descendants, most of you in this room, have such reason to celebrate. And there's certainly no better time to celebrate hope than the beginning of the new year, when we reflect on the memories of the past 12 months and look forward to the joys and challenges of the year to come. Thank you very much for inviting me today to such a beautiful celebration, and Happy New Year to all of you. Thank you. Thượng nghị sĩ Ngô Thanh Hải. And now, everyone, please welcome Honorable Senator Ngô Thanh Hải. Kính thưa quý vị, tôi rất hân hạnh có mặt ngày hôm nay với quý vị và thân nhân của quý vị để tiễn đưa năm Quý Mùi và chào mừng năm Bính Thân. Tôi xin cảm ơn cộng đồng người Việt quốc gia Toronto cùng các hội đoàn, tổ chức, các vị lãnh đạo của các tôn giáo, các vị lãnh đạo cộng đồng và quý vị thiện nguyện viên đã cùng nhau tổ chức ngày lễ hội này cho cái truyền thống của chúng ta ngày hôm nay. I am very proud to celebrate alongside with some of my colleagues from the Parliament and other guests who are here with us today to mark the Year of the Monkey. I have here the Minister, the Honourable John McCallum, the Minister of Refugees and Immigration.
I have here also the interim leader of the opposition of the Conservative Party, Rona Ambrose. Member of the Parliament, Francesco Sobara. Member of the Parliament, Provincial Parliament, Christina Martins, representing the Government of Ontario. Member of the Provincial Parliament, Sylvia Jones, representing Top Patrick Brown on behalf of Ontario Party Conservative. His Worship, Mayor of Toronto, John Tory. Her Worship, Mississauga Mayor, Bonnie Crombie. Chief of the Toronto Police, Mark Saunders. City Councillors, we have all those. Please, City Councillor, please stand. And of course, I would like to give the special acknowledgement and thanks to the festival co-chair and VAT President Phát Nguyên. Ba thế hệ của người Canada gốc Việt của chúng ta đã đóng góp những tài năng kỹ thuật và sự quyết tâm của mình, góp phần thịnh vượng hùng mạnh cho Canada. Quyết chí của thế hệ đầu tiên đã tạo cho nên sự thành đạt của những thế hệ kế tiếp và sẽ duy trì phát triển thêm nữa. Những di sản văn hóa này của chúng ta đã mang đến cho Canada cách đây 40 năm một hành trình tìm tự do của chúng ta. Lúc đó thế giới đã chứng kiến một thảm cảnh thuyền nhân bỏ nước ra đi tìm tự do, một khủng hoảng nhân đạo tồi tệ nhất của thế kỷ thứ 20, với hàng triệu người Việt của chúng ta liều mình bỏ trốn ra khỏi bàn tay khắc nghiệt của Cộng sản Việt Nam, và hàng trăm ngàn người đã bỏ mình trên biển cả. Đó là một bi kịch của các bạn, cũng là một bi kịch của cha mẹ hay của ông bà của các bạn, nhưng chắc chắn là bi kịch này là của cộng đồng người Việt của chúng ta. Lịch sử cộng đồng người Việt Canada gốc Việt đã được trân trọng cất giữ với bản xứ. Năm 2015, ngày 30 tháng 4 được chọn là ngày hành trình tìm tự do để vinh danh cộng đồng người Việt Canada gốc Việt. Good afternoon, ladies and gentlemen. It's a great pleasure for me to be here, and on behalf of Prime Minister Justin Trudeau, I want to wish each and every one of you a very happy year of the monkey. Chúc mừng năm mới. And you know, I have been privileged serving under Justin Trudeau to help welcome 25,000 Syrian refugees. And I can tell you that the model of bringing in over 60,000 Vietnamese people, so-called boat people, in the 1970s really serves as a model for what we are doing today. Because I believe that when Justin Trudeau welcomed the first airplane of Syrian refugees, the photograph of him went around the world. It went around the world. And so not only are Canadians coming together to support the refugees, but the whole world has seen what Canada is doing, and I think we can all take great pride in that. So I want to thank the Vietnamese community, not only for all of the contributions you have made and are continuing to make to Canadian society, but also for setting the example with the way the Vietnamese people came to Canada, more than 60,000, many decades ago, and how your coming to Canada set in motion an outreach, a high level of support across the country, which is similar to what we are seeing today for the Syrian refugees. Bishop, Minister John McCallum, Leader of the Opposition Ron Ambrose, MPs, MPPs, Chief Saunders,
my fellow city councilors, Chin Lee and Anna Bala, who I'm pleased to be here with today, Senator, and ladies and gentlemen. Chok Munk Nam Tmoy. Happy New Year to one and all. 37 years ago, I had the privilege, and I didn't realize what an incredible experience it would be then or even now looking back, to go with the then Minister of Immigration to Edmonton, Calgary, Vancouver, Yellowknife, and indeed here in Toronto to see and experience at Canadian Forces bases the arrival of Vietnamese refugees to Canada. And I saw the joy and the apprehension on the faces of those families as they arrived in a new country. I saw the joy on the faces of people at those Canadian Forces bases as we welcomed the Vietnamese refugees to Canada. And here we are now, 37 years later, and I have had the chance to go to many events with the Vietnamese community even over the past year that I've been the Mayor of Toronto. And what I've seen, of course, is a magnificent story of success for Canada, yes, but even more importantly for the Vietnamese Canadian community. This one's better. Kin Hao, Chuk Mong Nam Moi. First, let me welcome you to our beautiful city of Mississauga. And thank you to the beautiful Vietnamese community for hosting your Lunar New Year Festival right here in Mississauga at our exhibition center. Thank you, and Happy Tet, Happy New Year. I want to recognize Phat Nguyen, your president of the Vietnamese Association, and the entire membership for all the incredible work you do to help support and transition newcomers to Canada and help them understand the values we share as Canadians. And thank you for the important work you do as well, Phat, for the promotion and the preservation of Vietnamese heritage, culture, language, and everything, all the other work you do. Mississauga is so blessed to be home to so many of the Vietnamese community. We think there are over 10,000 Vietnamese residents in Mississauga, and we are so very lucky to have you. As Mayor John Tory said, you're such hard-working, industrious people engaged in volunteer activity, charitable activities, public service, city building, business enterprises. We know we can count on the Vietnamese community in Mississauga. And we're also celebrating the new year. It is Year of the Monkey. And these are the characteristics we've heard. Monkey represents intelligence, humor, positive outgoing characteristics, and I hope you'll all have a very Ministers, senators, MPs, MPPs, mayors, councillors, honored guests, thank you so much for giving me an opportunity to say a few words, but first and foremost, Chuk Mun Nam Mai. And today is such an important day as we celebrate the Year of the Monkey. But more importantly, we get to celebrate the contributions that the Vietnamese community has offered, not just to Toronto, but to Canada as a whole. You came here 40 years ago with nothing more than hope and democracy. And your hope is translated into so many things. When you look at the members of the Vietnamese community, they are within every aspect of our community. Your doctors, your lawyers, your politicians, your justice of the peaces. You have contributed so much to Canada. And I just want to say thank you so much. From a policing perspective, we have other agencies here as well, the Appeal and other police services, and we understand the importance of inclusion and of diversity, and that's what Canada represents. And so on behalf of all of law enforcement, thank you for helping, keeping our community safe. Thank you for all the work that you do, and I wish you a very good afternoon, honored guests, ladies and gentlemen. Kính thưa quý quan khách, quý vị lãnh đạo các tôn giáo, các hội đoàn và kính thưa quý đồng hương. Chúng tôi thay mặt ban tổ chức Hội Chợ Tết Bính Thân và Hội Người Việt Toronto trân trọng kính chào quý vị và cảm ơn sự hiện diện của quý vị hôm nay. Năm nay là lần tổ chức Hội Chợ Tết thứ 31. Tất cả chúng ta nhìn thấy được sự lớn mạnh của cộng đồng người Việt tị nạn cộng sản tại hải ngoại Toronto và tại Canada. Honored guests, ladies and gentlemen, on behalf of the organization, committee, and the Vietnamese Association,
we welcome you and we greatly appreciate that you are here to attend today's celebration with the Vietnamese community. Kính thưa quý khán thính giả, vì thời gian có hạn, chúng tôi xin tạm ngưng chương trình sinh hoạt cộng đồng của VBS Canada và chúng tôi sẽ gửi đến quý vị thêm những hình ảnh của Hội Chợ Tết Bính Thân tại Toronto trong tuần tới. Xin quý vị nhớ đón xem. Áo quần hai gấm vạnh vào, nhìn lên trên trời ông